Trong Đấu Phá Thương Khung, có một nhân vật nữ nhận được rất nhiều sự yêu mến của fan hâm mộ, đó chính là Mỹ Đỗ Toa. Từ những ngày đầu xuất hiện, nàng được biết đến là nữ vương bệ hạ của xà nhân tộc, thực lực đạt đến đấu hoàng đỉnh phong. Sau khi nàng mạo hiểm thôn phệ Thanh Liên Địa Tâm Hỏa, trong cơn thập tử nhất sinh, nàng đã thành công tấn giai đấu tông, đồng thời tiến hóa thành Thất Thải Thôn Thiên Mãng. Tuy vậy, nàng chỉ tồn tại ở trạng thái linh hồn cộng sinh với nó, quyền điều khiển tạm thời vẫn do Thất Thải Thôn Thiên Mãng nắm giữ. Và sau khi Mỹ Đỗ Toa phát hiện Tiêu Viêm có thể luyện chế dung linh đan, nàng đã nhận lời bảo vệ Tiêu Viêm để đổi lấy đan dược này. Và trong lần đi tới Vân Lam Tông đòi lại công đạo cho cha mình, với sự bảo vệ của Mỹ Đỗ Toa, Tiêu Viêm đã rất hùng hổ với Vân Lam Tông và thành công lấy mạng của Vân Lăng. Đại chiến qua đi, khi Tiêu Viêm tới học viện Già Nam, trong lúc ở dưới đáy của phần thiên luyện khí tháp, Tiêu Viêm cùng Mỹ Đỗ Toa đã bị kẹt lại ở dưới lớp dung nham. Sau khi hắn ta dung hợp Vẫn Lạc Tâm Viêm và Thanh Liên Địa Tâm Hỏa đã xảy ra tác dụng phụ khiến Tiêu Viêm mất hết lý trí, bản thân hắn chỉ còn lại toàn là dục vọng. Còn Mỹ Đỗ Toa, lúc này nàng vừa hoàn thành xong quá trình dung hợp linh hồn, hòa thành một thể với Thất Thải Thôn Thiên Mãng. Biến thành hình người, thực lực của nàng giảm sút nghiêm trọng. Bởi vậy, Mỹ Đỗ Toa và Tiêu Viêm đã có một đêm mặn nồng. Một lúc sau, Mỹ Đỗ Toa cuối cùng đã khôi phục thực lực đấu tông cường giả. Lúc này, nàng rất muốn lấy mạng Tiêu Viêm, thế nhưng vì một phần do Tiêu Viêm bị mất đi lý trí. Hơn nữa, lúc này việc cấp bách là tìm cách thoát ra. Do đó, hai người đã hợp lực phá đi lớp dung nham để đi ra ngoài. Kể từ sau sự việc đó, tâm tình nàng đã xảy ra nhiều biến hóa với Tiêu Viêm. Điều này khiến trái tim cùng lý trí nàng có những sự rối loạn với nam nhân ấy. Điều này cũng có thể do Mỹ Đỗ Toa lúc trước tuy dung hợp linh hồn với Thôn Thiên Mãng, thế nhưng có lẽ vẫn bị nó ảnh hưởng. Tiêu Viêm sau đó thỏa hiệp với Mỹ Đỗ Toa, hắn sẽ điều chế lục phẩm đan dược phục hồi đan cho nàng. Đổi lại, nàng sẽ phải bảo vệ cho hắn thêm 1 năm vào những thời khắc quan trọng. Từ đây, nàng cũng đã được Tiêu Viêm gọi với cái tên yêu mến là Thải Lân. Sau khi Tiêu Viêm quay về Gia Mã Đế Quốc giao tranh với Vân Lam Tông, ở trận chiến đó, Mỹ Đỗ Toa đã xuất hiện rất kịp thời, cứu được Tiêu Viêm trước bàn tay của Vu Hộ Pháp. Sau khi Vân Lam Tông sụp đổ, Tiêu Viêm lập ra Viêm Minh và ngồi lên vị trí minh chủ. Từ đây, hắn ta bắt đầu nỗ lực tu luyện để nâng cao thực lực bản thân, sớm ngày giải cứu Dược Lão. Thời gian sau đó, Mỹ Đỗ Toa đã cùng với Tiêu Viêm và Tử Nghiên đến Ma Thú Sơn Mạch. Ở đây, nàng đã bảo hộ cho hai người còn lại bế quan tu luyện đột phá cấp bậc đấu hoàng. Một thời gian sau, do xả nhân tộc xảy ra chuyện, Mỹ Đỗ Toa đã phải trở lại tộc của mình. Sau hơn nửa năm, lúc này, 3 đế quốc là Xuất Vân, Lạc Nhạn và Mộ Lan đã hợp lực đánh Gia Mã Đế Quốc. Trong trận chiến đó, Phiên Minh và xả nhân tộc đã liên thủ cùng nhau chống lại kẻ địch chung. Dưới sự kiên cường, bọn họ cuối cùng cũng đẩy lui được 3 đế quốc kia về phía bên kia biên giới. Sau cuộc chiến này, xà nhân tộc cũng vì vậy mà được cung cấp một vùng đất sinh sống tại khu vực Gia Mã Đế Quốc. Xà nhân và tộc người từ đó không còn xung đột như trước kia nữa. Tuy vậy, sau đó, các trưởng lão xà nhân tộc sau khi thi triển bí pháp lên người Thải Lân đã phát hiện nàng đang mang thai, và không ai khác, Tiêu Viêm chính là cha của đứa trẻ. Sau khi nghe tin nàng mang thai, cả hai đều rất bất ngờ. Không ngờ, chỉ trong đêm hoa tiêu ngắn ngủi ấy, họ đã có đứa con chung của mình. Cũng bởi vậy, các vị trưởng lão muốn Tiêu Viêm luyện chế lục phẩm đan dược có tên là Xà Tủy Thuế Cốt Đan, để sau khi phục dụng nó, đứa con sinh ra sẽ là đấu hoàng cường giả. Tuy nhiên, vì Tiêu Viêm muốn điều chế đan dược có phẩm chất cao hơn, thế nên hắn đã quyết định sẽ điều chế Thiên Hồn Dung Huyết Đan, thất phẩm đan dược để đưa cho Mỹ Đỗ Toa. Cũng từ đây, tình cảm giữa Tiêu Viêm và nàng cũng có những bước chuyển biến mới, trái tim của cả hai đã rung động trước đối phương. Sau đó, khi Tiêu Viêm rời khỏi Gia Mã Đế Quốc, hắn đã thành công điều chế ra Thiên Hồn Dung Huyết Đan và giao cho Tiêu Lệ mang về cho Mỹ Đỗ Toa. Và một thời gian sau, cuối cùng Mỹ Đỗ Toa cũng hạ sinh cho Tiêu Viêm một nữ nhi và đặt tên là Tiêu Tiêu. Tuy vậy, sau đó, Phiên Minh đã bị Sự Minh Tông và người của Hồn Điện tiến đánh. Trong trận chiến khốc liệt này đã có rất nhiều cường giả ngã xuống. Tới cuối cùng, Tiêu Viêm rất may đã về kịp và giải nguy cho tất cả mọi người. Sau đó, Tiêu Viêm quyết định tổ chức một hôn lễ đơn giản cho Thải Lân và dẫn nàng về Tinh Vẫn Các. Sau thời gian này, nàng bế quan tại Cửu U Hoàng Tuyền. Vài năm sau đó, nhờ cơ duyên xảo hợp lại nhận được truyền thừa từ các vị tiền bối Thất Thải Thôn Thiên Mãng, bản thể của Mỹ Đỗ Toa đã tiến hóa thành Cửu Thải Thôn Thiên Mãng. Sau này, nàng cùng với Tiêu Viêm chống lại quần tộc. Khi giành được chiến thắng cuối cùng, Tiêu Viêm cử hành hôn lễ long trọng dành cho Thải Lân cùng với đó là Huân Nhi. Cuối cùng, sau bao nhiêu thăng trầm của cuộc đời, Mỹ Đỗ Toa cũng có được cuộc sống hạnh phúc bên những người mà nàng yêu thương.